Chào mừng các bạn đã quay trở lại với OneCat News và đây là số phát sóng thứ 9. Nào, cùng bắt đầu với số phát sóng hôm nay nhé. Như thông tin ở bản tin trước, OneCat có chia sẻ đến các bạn việc áp dụng tiêu chuẩn ISO 19650 trên tất cả các dự án. Đây là một loại các tiêu chuẩn quốc tế xác định quá trình hợp tác để quản lý hiệu quả thông tin. Việc bảo mật, độ tin cậy và tính khả dụng của dữ liệu trong dự án là yếu tố quan trọng đối với hoạt động kinh doanh của hầu hết các doanh nghiệp. Những người sáng lập luôn đặt lên hàng đầu và thực hiện trách nhiệm đó một cách nghiêm túc. Nền tảng Autodesk Construction Cloud được thiết kế và xây dựng bằng cách sử dụng các giải pháp đám mây và được cung cấp bởi Amazon Web Services, hay còn gọi là AWS, công ty hàng đầu thế giới về cơ sở hạ tầng đám mây. Autodesk đã lựa chọn chứng nhận SSAE 16AT 101 SOC2 theo tiêu chuẩn công nghiệp và các chứng nhận ISO 27001, ISO 27017 và ISO 27018 để kiểm tra việc bảo mật này. Autodesk Construction Cloud dự kiến sẽ được đưa vào đánh giá SOC2 và ISO hàng năm tiếp theo của Autodesk. Để biết thêm thông tin về các chứng nhận của Autodesk, các bạn có thể tham khảo tại Trust Center. OneCat sẽ đính kèm link bên dưới phần mô tả nhé. AutoCAD là phần mềm CAD nổi tiếng bậc nhất thế giới đến từ hãng Autodesk, được giới thiệu lần đầu tiên vào tháng 11 năm 1982, được cung cấp chính thức đến thị trường một tháng sau đó và nhanh chóng trở nên phổ biến. Autodesk đã có thông báo việc hỗ trợ chuyển đổi lên bộ AutoCAD including Baseline Toolset hoàn toàn miễn phí với các đối tượng đang sở hữu các bản AutoCAD đơn. Việc này đồng nghĩa nếu bạn đang sở hữu giấy phép của AutoCAD đơn hoặc các loại AutoCAD khác, giờ đây Autodesk sẽ hỗ trợ chuyển đổi miễn phí những giấy phép đó sang bộ AutoCAD including Baseline Toolset. Bộ AutoCAD including Baseline Toolset bao gồm các công cụ chuyên dụng của các ngành và tất nhiên sẽ không thể thiếu AutoCAD Full. Ngoài ra, còn có thêm các loại AutoCAD chuyên dụng như AutoCAD Mechanical hỗ trợ việc thiết kế cơ khí, AutoCAD Electrical hỗ trợ việc thiết kế đường điện, AutoCAD Map, AutoCAD Land 3D. Thay vì trước đây, bạn có nhu cầu sử dụng AutoCAD Map và AutoCAD Land 3D sẽ phải tốn 2 lần chi phí cho điều đó. Giờ đây, với bộ AutoCAD including Baseline Toolset, bạn sẽ sở hữu tất cả các loại AutoCAD chuyên dụng. Chương trình hỗ trợ này của Autodesk thật sự tuyệt vời đúng không các bạn? Một tin vui cho người dùng đang sở hữu phần mềm Fusion 360 đó là vào tháng 8 vừa qua, Autodesk đã cập nhật thêm khả năng phân tích và mô phỏng dòng chảy nhựa cho quá trình ép phun vào phần mềm Fusion 360 với tên gọi Insect Multi Simulation. Với kho dữ liệu hơn 11.000 loại các nguyên liệu khác nhau, cũng như cho phép người dùng có thể tùy chỉnh các điều kiện đầu vào của quá trình ép phun, như vị trí cổng vào nhựa, nhiệt độ nóng chảy, độ co rút, để từ đó sẽ có thể tính toán được thời gian điền đầy, cũng như đưa ra các cảnh báo về những lỗi có thể xảy ra đối với sản phẩm trong quá trình ép phun, như vết hàn, lộ khí, giúp người thiết kế có thể thay đổi thiết kế phù hợp hơn. Cũng giống như các dạng simulation khác của Fusion 360, người dùng có thể tạo ra được nhiều bài toán phân tích cho cùng một sản phẩm với các điều kiện đầu vào khác nhau. Từ đó có thể so sánh và chọn ra phương án sản xuất phù hợp nhất. Tuy nhiên, Insect Multi Simulation hiện tại chỉ hỗ trợ cho việc phân tích và mô phỏng dòng chảy nhựa đối với các chi tiết đơn và không hỗ trợ cho quá trình ép phun phức tạp, do tính chất này không phân tích các thành phần của phun như hệ thống làm mát, kênh dẫn nhựa và áo phun. Với việc tích hợp thêm tính năng này vào Fusion 360, Autodesk mong muốn có thể giúp người dùng trả lời được câu hỏi liệu thiết kế có phù hợp để sản xuất hay chưa ngay trong quá trình thiết kế, nhằm giúp giảm thiểu thời gian chỉnh sửa sản phẩm khi chuyển sang các công đoạn tiếp theo. Thiết
kế trên nền tảng 3D đây là xu thế của hiện tại và tương lai. Tất cả mô hình sẽ trở nên trực quan và chính xác hơn, hạn chế được rất nhiều sai sót của những công đoạn khác vì người dùng có thể sử dụng trực tiếp mô hình đó để sản xuất và gia công. Việc xây dựng mô hình 3D không đơn thuần chỉ là dựng khối, ví dụ như phần mềm Inventor Professional và các phần mềm 3D khác. Đa phần các chi tiết sẽ được thiết kế theo dạng tham số Parametrics. Parametrics sẽ giúp các kỹ sư có thể mô hình 3D dễ dàng thay đổi thiết kế, có tính đồng bộ liên kết chặt chẽ giữa các tệp, khai thác được nhiều thông tin từ mô hình 3D giúp hỗ trợ việc gia công và sản xuất, tái sử dụng thiết kế. Ngoài ra, còn có thể hỗ trợ rất nhiều điều khác nữa. Hãy liên hệ với OneCAD để chúng ta có thể tư vấn sâu đến bạn về Parametrics 3D nhé. Inventor CAM được Autodesk tích hợp cho phần mềm Inventor Professional trong bộ sản phẩm Product Design and Manufacturing. Với phần mềm này, Autodesk đã cung cấp cho người dùng một giải pháp lập trình gia công CNC cho cả phay và tiện ngay trên chính nền tảng của phần mềm Inventor Professional. Đối với phay, phần mềm Inventor CAM hỗ trợ các tính năng lập trình gia công 2.5 trục, 3 trục, 4 trục và 5 trục đồng thời. Về lập trình tiện cũng có đầy đủ các tính năng để bạn có thể làm việc trên cùng một nền tảng duy nhất mà không phải chuyển đổi giữa các phần mềm với nhau. Bên cạnh đó, Inventor CAM cũng sẽ hỗ trợ để có thể lập trình cho các cách thức gia công như cắt plasma hay tia nước đối với các máy kim loại tấm. Do hoạt động trên cùng một nền tảng thống nhất, cho nên khi có bất kỳ thay đổi nào về vị trí, kích thước, độ sâu của chi tiết, Inventor CAM sẽ tự động cập nhật và tính toán lại cái đường chạy dao mà không cần người dùng phải xác định. Với thư viện đầy đủ các loại dao và holder theo cả chuẩn hệ in và hệ mép sẽ giúp người dùng nhanh chóng chọn được công cụ cắt phù hợp với sản phẩm của mình. Ngoài ra, Boss Project của Inventor CAM cũng có rất nhiều loại và phù hợp với nhiều loại máy khác nhau. Người dùng có thể dễ dàng chọn ra loại máy phù hợp với máy đang có trong xưởng để tiến hành suốt chương trình gia công. Nếu các bạn đang tìm hiểu và muốn bắt đầu với Inventor CAM, các bạn có thể xem video tham khảo được link kèm bên dưới phần mô tả nhé. AutoCAD là công cụ chuyên dụng không còn quá xa lạ với các kỹ sư thiết kế. Để chia sẻ thông tin từ AutoCAD với các bên liên quan khác, hầu hết các nhóm thiết kế sẽ chuyển đổi tệp của họ thành file PDF hoặc các định dạng chỉ đọc khác. Tuy nhiên, việc sử dụng các tệp chỉ đọc sẽ làm phức tạp hóa quá trình phản hồi. Chủ sở hữu và cộng tác viên buộc phải đánh dấu các thay đổi trên tệp PDF hoặc thậm chí bằng tay và trả lại các tài liệu đó thông qua bất kỳ kênh nào. Và không những còn có nhiều rủi ro như các bản vẽ đã lỗi thời, khả năng truy xuất nguồn gốc bị hạn chế, theo dõi tiến độ và đối chiếu tốn kém nhiều thời gian. Một giải pháp thay thế tuyệt vời có sẵn để cải thiện sự hợp tác các dự án. Cùng mình tìm hiểu lý do các nhóm dự án nên thêm Autodesk Build và quy trình làm việc dựa trên AutoCAD nhé. Cụ thể là có một nguồn tin cậy duy nhất để giảm thiểu lỗi, truyền đạt các thay đổi nhanh hơn, rõ ràng hơn, hợp tác hơn. Kết quả tìm hiểu rõ ràng dẫn đến sự tin cậy cao hơn. Kết nối các giai đoạn quy trình làm việc trong suốt vòng đời dự án, có tính linh hoạt chuyển từ 2D sang 3D. Tích hợp Autodesk Build và quy trình làm việc của AutoCAD giúp kết nối tất cả mọi người từ nhóm thiết kế và các bộ phận hỗ trợ với nhóm xây dựng và chủ sở hữu. Nguồn tin đáng tin cậy duy nhất có thể truy cập sẽ hợp lý hóa quy trình làm việc, cải thiện tính minh bạch và giảm thiểu sai sót, đạt được kết quả tốt hơn trong các dự án xây dựng. Net Zero Carbon là một khái niệm quan trọng trong hóa học môi trường, là trạng thái trong đó lượng khí nhà kính thải vào khí quyển bằng với lượng khí thải ra khỏi khí quyển. Net Zero Carbon rất quan trọng vì biến đổi khí hậu đang diễn ra phức tạp và ngày càng gia tăng. Các chuyên gia đồng ý rằng cách tốt nhất để giải quyết là giảm sự nóng lên toàn cầu. Chúng ta cùng xem qua lịch sử của nó trong ngành thiết kế và xây dựng nhé. Vào đầu thế kỷ 20, các nhà thiết kế, kỹ sư và xây dựng bắt đầu xem xét vấn đề tác động của công trình đến môi trường. Năm 1998, Hội đồng Công trình xanh Hoa Kỳ đã đưa ra đạo luật về thiết kế năng lượng và môi trường, một hệ thống đánh giá việc sử dụng vật liệu, nước và năng lượng cho các tòa nhà mới xây dựng. Năm 2002, Maria đã thành lập Architecture 2030, một tổ chức phi lợi nhuận phụ trách vấn đề biến đổi khí hậu. Năm 2006,
Architecture 2030 đã ban hành Challenge 2030, trong đó kêu gọi các tòa nhà mới xây dựng phải thực hiện vấn đề Net Zero Carbon vào năm 2030. Năm 2015, gần 200 quốc gia đã cam kết thực hiện thỏa thuận khí hậu Paris nhằm giảm thiểu ô nhiễm theo thời gian. Vào năm 2019, Ủy ban châu Âu đã tạo ra Thỏa thuận Xanh châu Âu, một tập hợp các sáng kiến nhằm đưa châu Âu về Net Zero Carbon vào năm 2050. Xây dựng là ngành tiêu thụ nguyên vật liệu số 1 trên thế giới. Bất kỳ cấu trúc được xây dựng đều có lượng khí thải carbon đi kèm trong cả quá trình xây dựng và cả quá trình vận hành. Vấn đề ở đây là làm thế nào để có thể cân bằng giữa việc xây dựng và giảm thiểu sự biến đổi toàn cầu. Đây là một câu hỏi mở và đang được các chuyên gia nỗ lực tìm kiếm phương án phù hợp. Bạn có cảm nhận như thế nào về vấn đề Net Zero Carbon? Hãy để lại bình luận bên dưới phần mô tả để cùng trao đổi với Quancat nhé! Đại hội thể thao Đông Nam Á hay còn gọi là SEA Games là cuộc thi thể thao được tổ chức thường niên 2 năm một lần, quy tụ các vận động viên từ 11 quốc gia trong khu vực để tranh huy chương vàng. Các quốc gia thành viên thay phiên nhau đăng cai và vào năm 2019, Philippines được ấn định đăng cai SEA Games lần thứ 30. Để đáp ứng được sự kiện quan trọng này, Philippines cần có một sân vận động mới, đạt chuẩn và yêu cầu hoàn thành trong thời gian nhanh chóng. IT Technology, một công ty thiết kế toàn cầu có trụ sở tại Philippines, được giao nhiệm vụ thực hiện thiết kế, xây dựng mô hình kỹ thuật số và phát triển chi tiết của sân vận động điền kinh và trung tâm dưới nước nằm ở thành phố Clark thuộc tỉnh Talat. Sân vận động rộng 73 m2 có sức chứa 20.000 chỗ ngồi, một đường chạy điền kinh hình bầu dục dài 400 m, 9 làn đường và các đường chạy khởi động trong nhà, ngoài trời. Khu trung tâm thủy sinh rộng 12.796 m2, có một hồ bơi kích thước Olympic, hồ bơi huấn luyện và hồ bơi lặn, có sức chứa 2.000 người. Thiết kế và chi tiết hóa một sân vận động là nhiệm vụ lớn, thậm chí còn khó khăn hơn bởi vấn đề phải chạy đua với thời gian. Khi IT bắt đầu giải quyết dự án vào năm 2018, họ chỉ còn 21 tháng trước khi bắt đầu SEA Games vào cuối tháng 11 năm 2019. Vượt qua những hạn chế về quy mô và thời gian, công ty đã hoàn thành được tiến độ và bàn giao kịp thời. ID là một trong những công ty tiên phong áp dụng BIM, mô hình thông tin tòa nhà vào dự án của họ. Trong dự án lần này, công ty đã sử dụng Revit để tạo ra một mô hình cấu trúc thông minh với kích thước chính xác. Sau đó sử dụng Navisworks, nhóm đã phát triển các mô phỏng để kiểm tra mô hình và xác định các vấn đề tiềm ẩn nhằm duy trì chất lượng và giảm thiểu lỗi. Kết quả là 21 tháng miệt mài được nỗ lực đền đáp xứng đáng. Như chúng ta đã biết, SEA Games lần thứ 31 sẽ được tổ chức tại Việt Nam. Dự kiến SEA Games lần thứ 31 vẫn sẽ được tổ chức vào tháng 5 năm 2022. Hơn hết, chúng ta cùng hy vọng Việt Nam sẽ sớm đẩy lùi dịch bệnh Covid lần này và có một mùa SEA Games sắp tới thành công. Vừa rồi là tất cả những tin tức có trong số phát sóng lần này. Hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo. Chào tạm biệt.